Nếu như mình thích một món ăn đó hoặc là không thích món ăn đó đi thì có thể là bởi vì nó không cùng gu với mình, chứ chưa chắc là tại vì nó, ví dụ mình ăn cơm cà ri mình thấy ngon nhưng mà mình không ăn chắc chắn thấy không ngon, tại vì không thích ăn cà ri, không ăn được cà ri thì thấy nó không ngon. Hello mọi người, chào mừng mọi người đã đến với The Food Say. Và hôm nay tụi mình sẽ đi ăn tại một quán không phải là ẩm thực Việt Nam mà là ẩm thực Nhật Bản. Quán ăn này có tên là Sukiya. Sukiya là sự thích nha mọi người. Và bây giờ thì video hôm nay cũng sẽ có một vị khách mời đặc biệt, giống như tương tự những cái video lần trước mà tụi mình thực hiện trong series ăn đi rồi lăn, cho nên mọi người hãy chờ đón và xem những phần tiếp theo tụi mình sẽ làm gì nhé. Thai chef, Sukiya, to Mumbai, Thai Vietnam. Xin cảm ơn.トイレンダー平田、ヤムドッククワコンティ全勝ベトナム。皆さん、おはようございます。今日はすき家のことで、少しお話ししたいと思います。Câu hỏi đầu tiên muốn hỏi là Sukiya có phải là một thương hiệu gốc của Nhật Bản không ạ? はい、すき家は日本で誕生しました。 Anh có thể giải thích một chút về cái tên Sukiya không ạ? Tại vì theo em biết á, là Suki trong tiếng Nhật có nghĩa là yêu thích. Không biết là ý nghĩa thật sự nó có phải là như vậy không, hay là còn có một câu chuyện nào khác không? はい、すき家の意味は、多くの人に、好き、ライクになってもらいたいという意味と、日本のすき焼きが名前の由来です。で、すき家は現在日本に2000店舗あり、世界各国のすき家を合わせるとトータル2500店舗になります。 Sukiya có ở nhiều nước không ạ, hay là chỉ có ở Việt Nam? ASEAN ではタイ、マレーシア、インドネシア、それ以外には中国、中南米にも展開しています。 Cái động cơ vì sao mà Sukiya lại chọn thị trường Việt Nam ạ? はい、新型コロナウイルス前まで GDP 成長率が毎年 7% と目覚ましい経済成長を続けているので、非常に魅力あるマーケットと捉えています。また国民の平均年齢が30歳とまだまだ発展の余地があるので、たくさんの人に食事を提供したいと思い、2016年7月に出店を決めました。 Có một cái cơ duyên nào mà Sukiya chọn Việt Nam làm thị trường để phát triển không ạ? Hay là tại vì Sukiya muốn vươn tầm thế giới và Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ? 今、日本のすき家で働いている外国人の中でも、ベトナム人が最も多いです。留学している方がアルバイトしたり、たくさんのベトナム人が日本のすき家で働いています。ベトナムのすき家では日本のすき家で働いていた人が戻ってきて、またすき家で働いたりしています。あと基本的に世界中の人々に安全で美味しい商品をお手軽な価格で提供したいという使命のもと、世界各国へ展開しています。 Mùa dịch vừa qua thì thương hiệu Sukiya của mình có bị ảnh hưởng gì không ạ? Tại vì thậm chí là khi mà đã hết dịch rồi thì rất là nhiều nhãn hàng và doanh nghiệp khác đều bị ảnh hưởng rất là nặng, và Sukiya lại chọn thời điểm này để khai trương một chi nhánh mới. Và có phải là tại vì Sukiya chưa bao giờ bị khách hàng bỏ lại một thương hiệu yêu quý của họ không ạ? はい、受けました。4月は店内の営業ができず、デリバリーとテイクアウトのみの営業でした。従業員の協力もあり、現在は店内営業を再開できており、本日このお店がニューショップをオープンすることができました。こういう状況だからこそ、安全で美味しい商品をお手軽な価格で提供したいという思いで出店に至りました。お客様が店内でお食事することには、まだまだ抵抗あるように感じます。すき家では日本の安全基準にのっとって安心安全対策を行っておりますので、ぜひご来店ください。
Quay về những ngày đầu mà mình thành lập thương hiệu thì chắc chắn là sẽ có rất là nhiều khó khăn, và anh hãy chia sẻ một chút về những cái câu chuyện về những ngày đầu đó để như là một nguồn động lực truyền cảm hứng cho những bạn trẻ khi mà họ muốn start up một thương hiệu. 当初は日本と食文化が異なり、なかなか受け入れられていただくのが大変でした。しかし、安全で美味しい商品にこだわり、それを続けた結果、おかげさまで、多くのお客様に受け入れられたことができました。今後も期待に応えていきたいと思います。いろいろ困難ありましたが、諦めないことが大切です。安全安心なお手軽な価格の商品を世界中に広めていきたいという強い思いが今につながっていると思います。皆さんも諦めずに臨んでください。 Khi mà đến với Sukiya thì em rất là thích những cái món cơm bò Nhật của quán. Thì em muốn hỏi một chút về nguyên liệu cũng như là công thức ở đây. Thì không biết là thương hiệu của mình, tất cả những nguyên liệu cũng như công thức là mình nhập về từ Nhật Bản 100% hay là mình có mix lại với những nguyên liệu ở Việt Nam để hợp với khẩu vị của người Việt Nam hơn. 全世界で、全世界のすき家で日本の味を再現してます。その中で現地の食材も大切に使わせていただき、日本の味に近づけています。牛肉についてはアメリカ産を使用しています。 Cái giá cả của mình rất là phù hợp và phù hợp với mọi khách hàng, và đây có phải là một cái yếu tố mà giữ chân khách hàng, và kể cả sinh viên cũng có thể thưởng thức được một tô cơm bò Nhật mà không quá là đắt đỏ. 幅広い層のお客様に安全で美味しい商品を楽しんでもらえるよう価格設定を行っております。 Sukiya có rất là nhiều khách hàng tới để lựa chọn rất nhiều món khác nhau. Tuy nhiên đối với một người khách hàng mà người ta mới tới với thương hiệu lần đầu tiên thì anh sẽ recommend cho khách hàng đó một cái món ăn nào của thương hiệu để mà chắc chắn có thể giữ cho được khách hàng đó và tạo được một cái ấn tượng tốt đối với khách hàng. まずは日本の味を再現している牛丼です。他には日本でポピュラーなカレー、ラーメン、焼肉もおすすめです。ぜひお近くのすき家でお試しください。2016年7月にすき家1号店を出店して、現在で15店舗になりました。多くのベトナムのお客様にすき家に来ていただきたいと思います。またこれからも多くのすき家を展開していきますので、皆さんどうぞよろしくお願いします。Hai Đen,すき家超tuổi. Nhắc tới ẩm thực Nhật thì có thể sẽ nghĩ đến là sushi hoặc là những món ví dụ như là ramen, thì ở đây thiên về gọi là món ăn giống như là bữa ăn trưa hoặc là những cái bữa ăn mà giống như văn phòng á, nó thiên về món ăn là ăn cơm nè, có ramen. Tuy nhiên thì nó sẽ không có những món như là sushi hay là gì đó. Thì hôm nay tụi mình sẽ ăn thử hai loại khác nhau, thì hai loại này là được recommend ở đây luôn. Một cái là cơm cà ri thịt heo chiên xù, còn một cái thì sẽ là mì ramen. Thì cái thịt heo chiên xù này là một cái cũng rất là nổi tiếng của Nhật, và mình thấy mấy bạn mà thích văn hóa Nhật Bản thì khá là thích ăn cái này, với lại một cái mì ramen Tokyo trứng gì. Thì bây giờ tụi mình sẽ bắt đầu ăn cho nó nhanh. Ở đây thì sẽ có 3 size, đó là S, M, L, nhưng mà thường á người ta sẽ ăn size M. Ở đây có một cái món mà cũng rất là best seller luôn, đó là cơm bò phô mai. Nếu như mọi người không thích ăn thịt heo thì tới đây có thể ăn thử món đó. Cơm bò phô mai với lại cơm bò kim chi khá là ngon. Lần đầu tiên mình tới đây mình ăn cơm bò phô mai, nhưng mà bây giờ mình sẽ thử mix cái cà ri với lại cái sợi phô mai này. Biết ăn đây. Cái này thì mình thấy là nó không có kiểu cay giống như là ốc bột không, nó là một cái gia vị riêng của Nhật. Đợi xong á, nó còn nóng á, thì cái phô mai đó mình sẽ dầm nó ra, nó sẽ chảy ra giống như thành một cái lót phô mai mà ăn chung với gà cây phô mai, đó là nó sẽ chảy ra, nó quyện với cơm luôn. Còn cái cà ri này thì nó không quyện được tại vì nó có nước. Cà ri ở đây nó giống kiểu nó là ống đó nha, chứ không phải là cà ri Việt Nam. Bình thường cà ri Việt Nam ăn nó sẽ hơi có mùi sữa tươi với lại khoai lang với lại nước dừa á.
Đúng rồi. Ở đây cũng có một món thanh tịnh, đó là chè lúa mạch. Giống như bên Việt Nam đi ăn hay chua một ly trà đá, thì ở đây người ta có chè lúa mạch, trà đá lúa mạch. Anh thấy nó có mạch. Súp miso là làm từ đậu nành, nhưng mà làm không ăn từ đậu nành cho nó không ra được súp miso. Nước sốt của mì ramen nó sẽ là súp miso á. Nó kiểu nó mặn mặn, có mùi đậu nành cho nên mình không ăn ramen mà ăn được. Mình cũng không thích ăn mì hay ăn cơm, nhưng mà nếu mà chọn giữa mì với cơm thì mình sẽ chọn mì ramen. Chắc là tại vì cái này không phải theo gu của mình á, tại vì gu của mình là ăn kiểu ăn là kiểu như là trộn gia vị nhiều, mà nó phải vừa có mùi, xịt cái mùi lên mà đồ ăn nó cũng phải có nhiều gia vị khác nhau nữa, nó phải đậm đà lên. Mấy bạn nào mà muốn ăn trưa hay ăn gì mà muốn ăn nhẹ mà để có vừa nạp năng lượng, có sức làm việc mà không bị đầy bụng thì có thể ăn ở đây. Với lại cái sợi mì á thì nó kiểu sao có Cái sợi mì Nhật á, nó kiểu nó thiên hướng là cái bột, nó là một cái bột nên ăn cảm giác nó sẽ kiểu nó giống như là mọi người ăn rồi mọi người sẽ phân biệt được mì gói với mì trứng khác nhau, đúng không? Thì cái mì ramen nó thiên về cái mì giống cái mì trứng á. Người ta rất là tôn trọng cái việc mà không bỏ phẳng màu, giống như cái màu nãy giờ mình quay á là nó sẽ cái màu của cà ri nó sẽ thái như vậy. Mọi người sẽ lo lắng là không biết nguyên liệu này có kiểu như là có an toàn hay không, giống như là thịt bò này nhập từ đâu kiểu vậy đó. Thì Sukiya cam kết 100% là những cái nguyên liệu này, những cái nguyên liệu mà gọi là làm nên món ăn á, gia vị á thì làm từ Nhật, nhưng mà thịt bò thì nhập 100% từ Mỹ. Nếu như mình thích một món ăn đó hoặc là không thích món ăn đó đi thì có thể là bởi vì nó không cùng gu với mình, chứ chưa chắc là tại vì nó, ví dụ mình ăn cơm cà ri thấy ngon nhưng mà mình không ăn chắc chắn thấy không ngon, tại vì không thích ăn cà ri, không ăn được cà ri thì thấy nó không ngon. đây là menu riêng nước, có ghi là Sukicha. Cha là gì, là trà hả? Là một cái menu riêng luôn, là nó có mức độ gì sugar level Có luôn nè, chọn lượng đường, lượng đá, y như là đi uống lần đầu tiên khi mà tới đây ăn thì mình ấn tượng nhất ngoài cái món cơm bò ra, ấn tượng hơn luôn là món nước. Thì lúc đó là mình uống matcha latte với kem tươi. Trời ơi, nó ngon lắm. Cái matcha latte á, không, bây giờ các bạn nào mà kiểu như là không muốn bị no quá thì uống matcha latte không, nó cũng ngon luôn. Thậm chí là một cái chỗ chỉ bán nước không thôi, bán matcha latte không thôi, nó còn không ngon mà matcha latte của một cái thương hiệu đồ ăn này luôn á. Vậy nên mình cũng uống cái đó tại vì mình muốn thử cái món khác. Thì nó có thể được coi là một cái brand riêng luôn cũng được, nhưng mà nằm trong hệ thống Sukiya. Đó là lý do mà tại sao cái menu nước của nó phát triển giống như là một cái quán nước vậy. Hình như lần đầu tiên mình uống cái này mình kêu là cái gì vậy? Giống như là mình thích uống cái gì mà nó có vị nhiều hơn hay là pha nhiều hơn. Như là trà thì sẽ không phải là uống trà mà trà thiên nhiên, mà nó phải có pha sữa, thêm nhiều đường hay là mix thêm một cái gì đó vô. Mình thấy nó vẫn ngon như ngày nào. Hôm nay thì nó cũng ngon thôi, chỉ có súp miso là muôn đời vẫn không ăn được. Hôm nay mình ăn thử lại thì mình cũng thấy là cái vị súp miso là một cái vị súp duy nhất hoặc chắc có lẽ mình không ăn nữa. Chi nhánh ở đây là nếu như mọi người mà ở quận 8 thì có thể qua đây ăn, là ở 680 Tạ Quang Bửu quận 8. Ở đây người ta sẽ đảm bảo được cái việc là tất cả các chi nhánh đồng thuận với nhau về cái việc là chất lượng phục vụ cũng như là món ăn cực kỳ ngon luôn. Mặc dù mọi người nghe là món Nhật có thể nó mắc đúng không? Cái đồng tiền của Nhật có thể nó mắc, nhưng mà giá cả ở đây cực kỳ phải chăng luôn. Nó có 3 size S, M, L thì cái size trung bình là size M đây thì nó chỉ tầm 50.000 trở lên, hoặc là thường á nó sẽ dao động ở mức dưới 80.000, thậm chí là dưới 7.000 luôn. Thì nó là một cái mức giá với mình là nó khá là hợp lý, bởi vì bây giờ mọi người mà đi ăn một cái trong một cái không gian như vậy, không gian máy lạnh như vậy, không có phục vụ như vậy, rồi gọi là cung cấp về tất cả mọi thứ mà cái giá như vậy á thì nó đã rất là phải chăng rồi. Cái ăn bò nha thì nên tới đây ăn thử cơm bò. Thì video này hôm nay đến là kết thúc. Hãy nhớ nhấn nút subscribe channel The Food Sky cũng
cũng như là bật nút chuông để nhận những thông báo sắp tới của The Food Say. Đừng quên theo dõi The Food Say ở Facebook cũng như là Instagram để biết thêm nhiều thông tin khác nữa. Video của tụi mình sẽ được ra mắt vào hồi thứ Tư, thứ Sáu và thứ Bảy hàng tuần. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video tiếp theo. Cảm ơn mọi người, tạm biệt.